Đồ gì? Đồ bún tươi em về nấu. Có à? Nhưng mà đẹp thôi. Chợ này là chợ cho có. À. Gì anh? Đúng rồi. Đó, con cua đó mắc không? Đây nó không có mình tặng mật ong. Of course. And would you both like to try as well? Let's drop that bass.